cách tận hưởng thời gian của mình. Bên trong là phòng lạnh mát mẻ, yên tĩnh, phù hợp cho những buổi làm việc hay trò chuyện riêng tư. Bên ngoài là khu sân vườn thoáng đãng, nhiều cây xanh, đủ để bạn cảm nhận sự thư giãn rất tự nhiên. Đặc biệt, với những ai đi cùng gia đình, khu vui chơi nhỏ dành cho trẻ em giúp mọi trải nghiệm trở nên trọn vẹn hơn khi mỗi người đều có một khoảng không gian riêng để tận hưởng. Và trong hành trình đó, tinh dầu Hàng Phan hân hạnh đồng hành, mang đến giải pháp khuếch tán hương thơm tự nhiên cho không gian quán. Một mùi hương nhẹ nhàng, tinh tế góp phần hoàn thiện trải nghiệm để mỗi lần ghé qua đều là một lần thư giãn đúng nghĩa.